của mình. Rồi khi mà học đậu tú tài xong rồi đó thì nguyện vọng tôi là khác. Khi đọc tú tài xong rồi đó, nguyện vọng tôi là tôi muốn học để học y khoa để là bác sĩ. Tôi cũng học đó, nhưng mà hoàn cảnh thì không cho phép. Học y khoa thì phải 7 năm mà tiền bạc đâu học, tiền bạc đâu mua sách vở để học. Thì lúc đó là tôi là muốn học về cử nhân khoa học. Thì học cử nhân khoa học đó ra cái thì tự vì hồi đó cũng mê lắm, mê học là vậy này. Mình học ra nếu mình đậu được cử nhân thì về nhà, về trong làng người ta gọi mình ông cử, hồi đó gọi là ông cử về làng là sướng lắm, nở mà lắm. Thì nguyện vọng ấy thôi, nhưng mà hoàn cảnh đâu cho phép. Đương học thì bị tổng động viên thì do đó phải kẹt qua vô lính. Thật sự thì đâu thích, không thích lính chút nào. Thì ở trong cái quyển mà niên giám của các anh em hải quân khóa tôi mà họ làm bên Mỹ đó, họ biết tôi viết một bài về tôi cũng nói thiệt thôi, tôi không thích đi lính, mà tôi cũng không thích nói nữa. Nhưng mà tôi không thích đi lính mà tôi kẹt, tôi phải chung ngồi lính. Thì cũng là trong cái cuộc đời, có lẽ cuộc đời nó dung rủi, có số của mình nó vậy đó. Nhưng mà cũng chính nhờ cái lính hải quân đó mà tôi vượt biên được. Chứ nếu tôi không phải là sĩ quan hải quân thì người ta đâu có tới mời tôi đi vượt biên. Thành ra ở đời nó có những cái mà nó nguyện vọng của mình như vậy, mà thời cái cơ hội nó đã đưa đẩy mình chỗ khác. Cũng như khi vượt biên tôi cũng đâu có biết ở ngoài cuộc sống như thế nào, mà đâu có biết là nó sung sướng như thế nào. Nếu mà biết sung sướng thì trước 35 tôi đi rồi. Thành ra khi vượt biên thì mình chỉ nghĩ là mình thoát ra khỏi chế độ cộng sản đủ rồi. Cái nguyện vọng duy nhất mình lúc đó là chỉ cần thoát ra khỏi chế độ cộng sản là được rồi. Tại vì cái chế độ gì mà nó hà khắc không thể tưởng tượng được, sống không được. Nó kiểm soát gì mà tới, nghĩa là tới cái chuyện ăn, chuyện uống, chuyện này chuyện kia của mình. Chứ chỉ mong là sao mà tôi thoát ra khỏi chế độ cộng sản là tôi mừng rồi. Chứ tôi không nghĩ là cuộc đời tôi được bây giờ. Thì cái nguyện vọng nó thay đổi theo cái hoàn cảnh, và thay đổi theo cái thời gian. Rồi thì tới đây cái nguyện vọng của tôi lúc đầu nó rất là nhỏ nhoi. Tôi cũng không ngờ con tôi nó học được đại học nữa. Tôi cứ nghĩ là tôi mong nó sao mà con tôi cho nó học là nó đưa làm thợ để cho nó có quả thôi. Nhưng mà trời, ông bà phù hộ, ơn trên phù hộ, con tôi nó học được, thành nó đậu được, đỗ đạt được này kia. Thì đó là cái may, nó tóm lại là cái may mắn của cuộc đời của tôi. Tôi nhớ lại là lúc mà tôi còn nhỏ thì cái này là bà già tôi mới đi coi, chứ tôi không biết. Lúc đó là tôi đương học đệ ngũ, tức là bây giờ gọi là lớp 9 đó. Thì bà già tôi là bà tin cái chuyện mà bó tốn rồi. Bà đi coi ở đâu cái bà về bà kể. Bây giờ kể mà lúc cô bà kể thì cũng nghe vậy thôi, chứ đâu có nghe bà nói con thầy. Ông nói với bà đó, ông nói bà đó mới bước vô tự nhiên ông nói bà có 6 đứa con. Cái bà già tôi bây giận tóc cá liền. Sao ông biết mình 6 đứa con? Ông bước vô, bà có 6 đứa con, mà trong 6 đứa con của bà thì bà có một thằng con tiểu sử. Đấy. Cái thì nhưng mà thằng này đó nó sẽ đi xa xứ, nó sẽ không ở với ông bà đâu. Thằng này nó sẽ đi xa xứ. Mà thằng này đó mà nó đi xa xứ 5 năm rồi thì khi mà nó trở về làng thì nó nhất trong lòng. Thì bà nói vậy chứ mình đâu có tin cái chuyện đó, mình cũng không nghĩ. Thì bà kể cho mình nghe, bà đó ông thầy nó nói vậy, bà kể thôi. Thì lúc đó mình đâu có nghĩ là chuyện này kia. Sao thì mình ra lại đó thì mình thấy bà nói, thấy ông thầy sao ông nói đúng. Mà ông có cái gì gọi là ông có nhôm hay có gì đó, ông ăn số ông là ông biết mình là tú sướng đó kia. Thì nhưng mà sau khi mà đậu
khi mà tôi đi ra Quế rồi đó thì coi như là học ngoài Quế 3 năm, học thêm 1 năm đại học nữa là 4 năm đó. Thì rõ ràng đi về ở trong làng đâu có ai bạn tôi đâu, trong làng coi như là thấy là mình không ai bằng mình nữa. Mà ngó lên thì mình cũng không bằng ai, mà ngó xuống thì cũng không ai bằng mình. Đấy. Rồi một cái nữa là cũng làm cho tôi gọi là ngạc nhiên nữa. Khi mà tôi vô trong tù thì ở trong tù có cái anh đó là ảnh là Phạm Kế Viêm. Ảnh hồi xưa là ảnh là giáo sư, ảnh làm giáo sư dạy địa gì cấp đó. Mà ảnh không có quen biết gì tôi, mà trong tù ảnh coi cái sao mà mấy thằng Việt Cộng á nó quý anh lắm. Có mình ảnh là có đi lao động, có đi làm, mà nó cho trong lúc trong tù thì ăn tụi tôi ăn bò thì nó cho anh ăn cơm. Thì tự nhiên cái mấy cái anh em thì họ cũng biết tôi viết thì bà vợ tôi lên thăm nuôi, tôi biết đem mấy cái trứng gà sinh của mấy đứa con rồi cái thì như ông viết ra ông coi, ông nói một câu, ông nói cái tuổi Sửu này là cái tuổi mà là cái người này đó là tôi đó là thuộc cái loại người mà gọi là hẩm keo này gầy keo khác. Hẩm keo này gầy keo khác có nghĩa là thất bại cái này thì vẫn có chí mà tạo lại cái câu hát để mà làm thành công, nghĩa là quyết chí thành công. Rồi ông nói câu đó. Rồi ông nói thứ hai nữa là con gái tôi mà nếu mình ra một cuốc á thì nó sẽ lên lắm. Thì lúc đó mình đưa ở trong tù, không? Rồi ông cũng nói là gia đình tôi còn lên trở lại chứ không có xuống rồi. Mình lúc đó là trong tù là coi như mình kiệt quệ. Thì ông viết ở đó cái rượu đưa cho người bạn tôi, mà ông đâu có biết gì tôi đâu, chỉ đưa cái tên cho ông. Thì tôi đọc vào đó tôi mới đùa với bạn tôi. Ông nói rằng đúng rồi, ông nói tao thấy Việt Cộng á nó canh gác lỏng lẻo quá, thì chắc một bữa cái ngày nào đó là tao sẽ trốn tù, tao trốn trại, tao trốn tù, thì tao trốn đi mà bắt trở lại đó thì nó đem nó giết, thì gọi là lên đoạn đầu đài đó. Lên đoạn đầu đài tức là nó đem giết, là mình nghĩ thôi chứ mình đúng có ngờ. Mà thật sự thì đúng là cũng sau này mới thấy ông nói là đúng thiệt như vậy. Mà suốt cả cuộc đời coi như là gặp hên nhiều hơn là hay, gặp hên nhiều là hơn hay. Mình tính cái gì nó được cái nấy, cái đó là cái hên. Thì cuộc đời nó hên cả, cuộc hên nhiều. Thì lúc nhỏ thì rất là cực, nhưng mà từ ngày mà ra đời bây giờ thì gặp hên nhiều hơn, gặp hên rất nhiều. Đó là đại khái nó như vậy. Ông nội ra Đà Nẵng ông kẹt á hả? Dạ. Từ lúc bà nội, dạ, bà nội kể ở nhà mình làm gì? từ lúc là tôi bị kẹt ở Đà Nẵng rồi mà thằng này sao? Nó bà nói cho. Thì lúc mà ông nội ra Đà Nẵng đó mà bà nội ở nhà Tôi kẹt ở Đà Nẵng. cực lắm, đi mua bán rồi phần lo cho ổng, không biết sao ông sống. Đâu cái đó không phải, cái đó là đi ở tù. Không, thì ra Đà Nẵng. Tôi kẹt ở Đà Nẵng có mấy đi tuần. coi bói hoài à. Thì đó Em với bà hai đi coi bói. Năm cái đây coi bói là ở tù. Dạ, có ở Đà Nẵng đó. Dạ. Đà Nẵng á, em với bà hai đi coi bói là anh sống chết á, sợ lắm. Sợ ra quá kẹt cái là nó bắt ông nó giết sao. Đó. Là nó sợ, nó ngoài đó nó chôn tập thể, nó giết tập thể, đào hố bự rồi nó giết, bỏ hết người ta vô đó. Mẹ cũng sợ nữa, mẹ cũng đi coi. Cô hỏi nói sao? Nó sống hả? Thì cái ông đó ông nói thì không sao đâu, thì cũng yên tâm, nhưng mà cứ đi coi hoài rồi. Cái bà hai cái rủ em đi coi bói biết. Thì cái lúc anh về đi coi, cái lúc anh về là mừng lắm. Rồi sau này ông đi ở tù khổ nữa. Cái lúc mà Việt Cộng nó đồn là mấy người sĩ quan bị cháy thấy đó,
cứ ngày nào bà nội cũng đi vô cái chỗ đó mà để dò tay nữa, thì có tay ông nội không đó. Cực lắm. Phần là bà nội đi mua bán nữa, phần 9 đứa con nữa, khổ lắm, kém được.